Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Điện thoại Vui TV. Mình đang có ở đây một chiếc iPhone 7 Plus bị lỗi micro. Để test lỗi thì mình sẽ thử ghi âm một bài hát. Như các bạn đã thấy thì micro đã không thể ghi âm được. Và để sửa lỗi này thì cần phải thay micro mới. Do micro nằm chung với dây cáp sạc nên phải thay luôn cả dây cáp sạc. Thank you.